Xin chào các bạn. Để những cây hoa phong lan luôn có được nhiều hoa, chúng ta hãy chăm sóc cho cây luôn được xanh tốt. Và rễ là nơi để cây tiếp nhận rất nhiều dưỡng chất. Khi các bạn chăm sóc được bộ rễ khỏe mạnh thì những cây hoa phong lan của chúng ta nó sẽ luôn phát triển rất tốt. Và hôm nay tôi chia sẻ một cách trồng mới với những cách làm đơn giản và rất dễ. Các bạn sẽ tận dụng những chất hữu cơ có sẵn tại nhà để dùng làm phân bón. Và cách trồng này sẽ giúp cho các bạn có được những cây hoa lan phát triển rất nhanh. Và chúng ta sẽ tiết kiệm thời gian. Cây vẫn phát triển. Và ưu điểm của cách trồng này, các bạn sẽ không cần phải tưới. Hoa vẫn nhiều. Nó luôn tươi đẹp và rực rỡ. Điều này sẽ giúp cho chúng ta có được những cây hoa phong lan nở rộ hơn. Hoa luôn nở lâu tàn và đẹp rực rỡ. Nó sẽ giúp cho rất nhiều hoa đua nhau nở quanh năm. Các bạn hãy sử dụng một quả chuối đã chín. Và chúng ta nên sử dụng vỏ chuối. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn phát triển rất tốt. Và đây là một trong những dưỡng chất hữu cơ rất giàu dinh dưỡng cho hoa lan. Sau đó các bạn cắt nhỏ ra. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Các bạn sử dụng thêm bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn tự nhiên, là một trong những dưỡng chất hữu cơ rất tốt và giàu dinh dưỡng cho hoa lan phát triển. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn cũng chờ cho nước này nguội. Nếu các bạn có một cây hoa lan khi đã mua về hoặc đã trồng mà cây chậm phát triển và đang yếu ớt thì chúng ta hãy nên thay chậu cho cây. Chất trồng rất ẩm và đây là một trong những nguyên nhân làm cho hoa lan rất dễ bị hư rễ. Và chất trồng này chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp. Nó giữ ẩm rất nhiều và tạo điều kiện cho nấm và vi khuẩn trên đây phát triển rất nhanh. Các bạn hãy bỏ hết tất cả những chất trồng này ra khỏi cây. Với những cây này, nếu chúng ta không biết cách phục hồi thì cây sẽ rất khó phát triển. Và về lâu dài sẽ làm cho toàn bộ cây hoa lan này sẽ bị hư. Rễ đã bị hư rất nhiều. Và đây chính là một trong những nguyên nhân đã làm cho những cây hoa lan này rất dễ bị héo và bị vàng. Các bạn hãy cắt bỏ tất cả những rễ này.
Khi cắt bỏ những rễ này, các bạn cần phải kiểm tra thật kỹ. Vì chỉ còn sót lại một vài rễ ở đây mà đã bị thối thì sẽ ảnh hưởng đến cả cây hoa lan. Các bạn chỉ giữ lại những rễ còn tốt và khỏe như thế này. Và nếu những chiếc lá quá vàng như thế này thì các bạn nên gỡ bỏ. Phần này đã bị nấm và đã bị hư ngay cuốn lá. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Với những cây hoa lan này, nếu các bạn không làm sạch thì cây rất khó phục hồi và phát triển được. Vì một khi cây đã bị yếu, đề kháng kém thì vi khuẩn và nấm trên hoa lan phát triển rất nhanh. Sau đó các bạn cần phải lau cho thật sạch những chiếc lá này. Và đây là bước rất quan trọng. Nếu các bạn bỏ qua bước này thì hoa lan của chúng ta rất khó phục hồi. Nhất là những cây hoa lan đang bị yếu và kém phát triển. Vì khi những chiếc lá được làm sạch thì nấm và vi khuẩn trên hoa lan sẽ không còn. Và điều này sẽ thúc đẩy quá trình trao đổi chất của cây được dễ hơn. Sau khi nước quế đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó hãy cho nước vỏ chuối vào. Sau đó các bạn sử dụng những miếng bông mềm như thế này. Và chúng ta lại lau cho những chiếc lá này thêm một lần nữa. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá hoa lan khi phục hồi cây sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và là cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được hồi sinh, phát triển rất tốt. Một trong những phương pháp rất tuyệt vời mà chúng ta có thể tận dụng những chất hữu cơ tại nhà để chăm sóc tốt cho những cây hoa lan. Các bạn hãy nhớ lau ở dưới mặt lá này. Và với cách làm này cũng thích hợp cho những cây hoa lan khi các bạn chuẩn bị thay chậu hoặc trồng lại, đều phát triển rất tốt. Sau đó các bạn sẽ cho nước này vào đây.
Và chúng ta hãy ngâm như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho bộ rễ này được hồi sinh. Hoặc nếu các bạn có trồng lại thì những chiếc rễ như thế này nó sẽ không bị thối. Phần còn lại này các bạn đừng bỏ đi, mà chúng ta hãy chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó sẽ giúp cho cây của các bạn luôn xanh và phát triển rất tốt, và là một trong những chất hữu cơ rất tuyệt vời và bền vững. Nó giúp lùi bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất hiệu quả, và điều này sẽ giúp cho cây tăng cường trao đổi chất, thúc đẩy phát triển rất nhanh. Lá non phát triển rất tốt và rất khỏe, lá rất xanh, và nó tạo điều kiện cho những chiếc rễ phát triển rất tốt. Cây hoa lan này mình đã sử dụng loại dinh dưỡng này nên mình sẽ không sử dụng tiếp. Và cách thứ hai, các bạn có thể tưới phun sương cho cây. Và chúng ta hãy áp dụng cách làm này vào buổi sáng. Nó giúp cho những chậu hoa lan của các bạn luôn được xanh, rễ phát triển rất tốt, lá được xanh hơn. Và nên áp dụng cách làm này 2 tuần một lần. Là một trong những chất hữu cơ rất tuyệt vời để bảo vệ cho rễ phát triển rất tốt. Khi các bạn sử dụng cách làm này, những cây hoa lan của chúng ta sẽ được hồi sinh. Và đến chiều thì lá sẽ khô lại. Các bạn hãy tưới nó vào gốc của cây. Bộ rễ sẽ được bảo vệ rất tốt. Hoa lan sẽ luôn được xanh và khỏe hơn. Sau đó các bạn lấy cây hoa lan ra. Và đến lúc này, cây hoa lan đã được hấp thụ những dưỡng chất có từ dinh dưỡng này rất tốt. Nó sẽ giúp cho những chiếc rễ phát triển rất nhanh. Các bạn tiếp tục dùng bột quế. Và chúng ta hãy bôi vào những phần bị cắt của rễ, hoặc những chiếc rễ bị tổn thương, các bạn cũng bôi vào đây. Và cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa lan của chúng ta hạn chế thối nhụn rất hiệu quả. Các bạn có thể rắc một ít bột quế vào phần gốc của cây như thế này. Sau đó các bạn sẽ để trong 1 ngày. Và sau 1 ngày, khi các bạn thấy những chiếc rễ này nó đã được khô lại như thế này, và đây là lúc để chúng ta hồi sinh cây rất dễ. Hoặc nếu các bạn có thể trồng lại thì chúng ta cũng nên áp dụng cách làm này. Nó giúp cho rễ hạn chế bị thối rất hiệu quả, và điều này sẽ thúc đẩy giúp cho cây phát triển được nhanh. Các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây, và chúng ta có thể trồng bằng những loại chậu nào mà các bạn thích. Sau đó các bạn sử dụng nước lọc và hãy cho vào đây.
Và cách làm này các bạn chỉ cho một ít nước ở đây. Chúng ta thường xuyên kiểm tra để cắt bỏ rễ bị hư và thay nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Những chiếc rễ này sẽ được hút nước lên để làm ẩm bộ rễ trên đây. Cách làm này sẽ giúp cho những chiếc rễ phát triển rất nhanh và rất khỏe mạnh. Các bạn có thể dùng nước để phun sương cho cây mỗi tuần một lần để hỗ trợ cho lá không bị héo rũ. Và với cách làm này, mình đã thực hiện thành công rất nhiều chậu hoa lan theo cách này. Nó giúp cho rễ phát triển và những cây hoa lan rất yếu, nó vẫn được hồi sinh. Các bạn sẽ thấy sự phát triển rất nhanh ở những cây hoa lan như thế này. Rễ luôn là nguồn cội của sự phát triển những cây hoa lan và những cây trồng khác cũng không ngoại lệ. Khi rễ phát triển tốt sẽ là điều kiện tuyệt vời giúp cho hoa sẽ nở nhiều hơn. Một phương pháp rất tuyệt vời để các bạn có thể giúp hoa lan phát triển. Và chúng ta sẽ tiếp tục đặt vào đây như thế này. Và cách làm này các bạn chỉ thường xuyên kiểm tra nước ở đây để bổ sung thêm. Nó giúp các bạn có được những chậu hoa lan với những bộ rễ rất tuyệt vời. Và cách làm này cũng sẽ giúp cho cây xanh và khỏe hơn. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Một phương pháp tuyệt vời. Và với những cách làm này, các bạn chỉ cần kiểm tra để thêm nước và rễ sẽ được phát triển rất nhanh theo cách này. Với những cây hoa lan nhỏ, chúng ta vẫn sử dụng cách làm này thì cây phát triển vẫn tốt. Độ ẩm được duy trì tốt và cây đã thích nghi với môi trường trong nước nên những chiếc rễ rất dài. Nếu nước bị bẩn như thế này, các bạn có thể thay. Và chúng ta tiếp tục đặt vào đây. Một cách rất tuyệt vời để các bạn hồi sinh và trồng những cây hoa lan theo cách đơn giản này. Nó giúp các bạn luôn có được những chậu hoa lan khỏe mạnh hơn, xanh tốt hơn. Và điều này sẽ thúc đẩy, giúp cho rễ phát triển rất nhanh. Một trong những cách để các bạn có thể hồi sinh và trồng những cây hoa lan cố định theo cách này. Rất tuyệt vời. Và chúng ta sẽ tiếp tục đặt vào. Khi các bạn đặt vào nước thì về lâu dài những chiếc rễ này nó sẽ thích nghi với môi trường trong nước. Và đây là điều kiện rất tuyệt vời để giúp cho những cây hoa lan yếu và kém phát triển được hồi sinh. Nó luôn được xanh và rất tốt.
Hy vọng sẽ luôn giúp ích cho các bạn rất nhiều từ những cách trồng đơn giản và dễ này. Và cách trồng này sẽ giúp cho hoa luôn nở nhiều, tươi đẹp và rực rỡ hơn. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh và những bông hoa phát triển rất tốt và rất khỏe. Một trong những phương pháp để chúng ta có thể giúp cho những cây hoa lan được phát triển nhanh hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.